Rồi mình chào tất cả các bạn nha. Cùng xem 93 nha các bạn, cắt miếng đất này nước nha. Đây à, chạy cây à. Đó. Quá siêu. Ồ, đẩy kìa. Cắt nước mà lúa đứng mà cũng đỡ. Đây nước nè các bạn ơi. Ở bên 3 của thùng chạy 400 công rồi đó. 400 công. 93 nè, bữa hổm mới mua về rồi mình có quay chạy miếng đất đầu tiên luôn đó các bạn. Đây, các bạn coi cái anh bên đây bắt cá nè. Đó, cái miếng đất này cá dữ lắm, cá nha các bạn, nước không nè. Đó anh dặm kìa. Đó, anh kiếm cá đó nha. Đây 93 đang cắt cái lối này xuống nữa nè. Miếng đất là quá chừng lớn các bạn ơi, đụng cái cục vườn trong kia luôn à. Cần đụng chứ không có đụng nha. Cái đầu dưới có mấy anh này theo bắt cá quá. Đây đâu nè. Đủ. Đó. Nó 93 này khỏe quá hả. Đất này nước không à. Đó, 93 chạy gần tới đai đầu đây đó các bạn. Miếng đất này cũng lớn quá chừng lớn ha. Đâu rồi, thế chạy kìa. Loại nước đông luôn. Rồi sang lúa qua nha. Đó là nước quá chừng nước cho nên là cậu lúa phải đi theo cặp kè vậy để giục lúa xuống ướt bao hết trơn, ướt lúa luôn. Đó phía sau có cái anh đu sơ phía sau để thấy cá mà nó ra là bắt cá ha, nhảy xuống bắt luôn. Đó đây sang lúa qua. Đây các bạn xem hai anh này vẫn đang tiếp tục bắt cá nha các bạn.
Anh nổ gốc dạ luôn rồi đó. Ừ. Rồi tiếp tục rồi nha. Ồ, đẩy kìa. Có cá vậy. Gắn rồi tí không? Gắn các bạn. Cái miếng đất này nước rắn không? Có chỗ ngồi đã nha, trên cái bình dầu các bạn. Đó. À, máy chạy tới đầu dưới đó các bạn ơi. Rồi qua lối bên đây cắt rồi. Ê, qua lối bên đây cắt rồi các bạn ơi. Đây hai anh thì bên đây thì vẫn đang tiếp tục bắt cá nữa nha. Rồi máy cắt lúa đang chạy xuống lối bên đây nha các bạn. Trời cũng sáng sáng nước luôn nè. Bên đây tiếp tục bắt cá nữa nè, bắt tiêu cá luôn hả vậy.